Hello everybody, welcome back to my video. So this week I would like to share a little bit about personal information. So how many settings do you think we might get to share about our information? In my opinion, I think there might be a few. For example, when you do your legal paperwork, then you might need to fill in the forms and share your personal information. Or when you have an introduction at your class, for example, or just normal conversation with your friends, then I think some information might be needed for us to understand each other. So I would like to share about 10 things that we might need to share for information. So the first one I think everybody might want to know first is name, right? So how many parts are there in your name? Yes, I suppose there might be 3. So the first one is your surname, your middle name, and your last name. So in Vietnamese, surname is tên, middle name is tên đệ, and last name is họ. Alright, so technically, even in English or Vietnamese name, we have these 3 parts. But the difference is in Vietnamese, the last name comes first, and then the middle name and your surname. In English, the surname comes first, and then the last name comes last. Alright, so for example, Trần Văn An. So the last name is Trần, middle name is Văn, and An is the surname. Alright, and for an English name, for example, Miley Cyrus, then Miley is the surname and Cyrus is the last name. So that is the difference. So whenever people ask for your name, the usual questions will be, what's your name? Or what's your last name? What's your surname? And what's your middle name? So that's what the question might be. And that's it for the first one. The second part is your age. So the most frequent question that I have encountered is, how old are you? How old are you? Or what's your age? And some people want to know exactly which year you were born in. They will ask, which year were you born in? Alright, bạn được sinh vào năm nào? Alright, so then you just answer like, oh, I'm 12 years old. I was born in 1998. Okay, tôi được sinh vào năm 1998. I was born in 1998. Alright, okay. But usually, not many people would ask for the exact year that you were born in, unless they want to be very exact about the age. So that is the second one. And then the third one, I believe, would be your gender. So your gender, whether you are a girl or a boy, man or woman, or female or male. Alright. Next one, your telephone number. So usually they would ask, what's your telephone number? Or what's your cell phone number? Okay, telephone is like the phone, the permanent phone. I'll just explain in Vietnamese. Telephone là thường là điện thoại bàn hoặc là điện thoại chung. Còn cell phone thường là điện thoại di động, mobile phone. Yeah, mobile phone or cell phone. Yeah, alright, so that is for the fourth one, the telephone number. After that, I suppose is the address. So they will ask, what's your address? Địa chỉ của bạn là gì? Hoặc là, where do you live? Bạn sống ở đâu? Alright, so I think that the address part is quite similar between English and Vietnamese. So usually we will have, the first one is the number of our house, and then the name of the street, and after that
is in English maybe the state or the province, and later on the city. But in Vietnam, we have the after the street we have the province, and the bigger one is the district, and the biggest is probably the city. All right. So for example, I will demonstrate with fictional Vietnamese address. So 15 Điện Biên Phủ Street, Ward 8, District 1, Ho Chi Minh City. Alright. So 15 Điện Biên Phủ Street, đường Điện Biên Phủ ha. Street, phường 8, Ward 8, quận 1, District 1, and thành phố Hồ Chí Minh là Ho Chi Minh City. Alright. And that's for the address. The next one, I believe it would be the nationality. So nationality is which country are you from? Which people are you of the country, right? So for example, I come from Vietnam. I am a Vietnamese. Alright. Thì nationality có nghĩa là quốc tịch. Khi mà có ai đó hỏi what's your nationality, quốc tịch của bạn là gì, thì mình sẽ trả lời mình là người Việt Nam ha. Thì người Việt Nam tiếng Anh là Vietnamese. Alright. Chứ không phải là my nationality is Vietnam. Alright. Mình sẽ trả lời mình là người nước nào. Alright. Then if they ask where do you come from, when they ask that question, then you will say, oh yes, I come from Vietnam, I come from America. Còn trong trường hợp khi mà có người hỏi bạn đến từ đâu, where do you come from chẳng hạn, thì mình sẽ trả lời là tôi đến từ Việt Nam, tôi đến từ nước Mỹ. Thì lúc đó mình mới nói đến là mình đến từ nước nào. I come from Vietnam, I come from America. Alright. Okay, so that is for your nationality. So what about your let's see, your job? So if somebody wants to know what job do you do, then they will ask, what's your occupation or what's your job? Thì khi mà mình hỏi về công việc á, thì người ta sẽ có hai cái chữ thường dùng á, là mình sẽ có là occupation and job. Ok, thì mình sẽ trả lời là for example, I am a nurse, I am a doctor, or I am a teacher. Alright, mình sẽ nói những cái ngành mà mình làm ra. Ok. Alright, so that is for the occupation. I suppose the next one is your hobby. Alright, so when we talk about hobbies, they will usually ask, what's your hobbies? I like reading books in my free time, or I usually play soccer at the park, for example. So for talking about hobbies, you can use the sentence I like playing soccer. Alright. Thì ví dụ khi mà mình nói về sở thích á, thì mẫu câu thường dùng là I like, tôi thích, cộng với vế sau là làm một cái gì đó chẳng hạn, hay là thích một cái gì đó. Ví dụ như là I like books chẳng hạn, thì tôi thích sách. Alright. Nhưng mà thường như thế thì nó sẽ hơi cột, đâm ra là mình sẽ thêm thắt thông tin bằng cách là mình sẽ nói thêm về cái gì đó liên quan đến cái chủ đề trước mình chia sẻ. Ví dụ như là sách chẳng hạn, có thể là mình đọc sách bao nhiêu lần trong tuần, thì mình sẽ dùng thì gì ta? Mình sẽ dùng thì simple present tense, hiện tại đơn ha, để mình miêu tả về cái thói quen của mình. Maybe my hobbies is books, and I really like reading books during my free time. I usually read 3 times a week. Alright. Và mình có một cái mẫu câu nữa là I like cộng với verb in ha.
có nghĩa là tôi thích làm cái gì đó. I love cũng cộng với verb in luôn. Love với like sẽ đi với sau đó là verb in. Ví dụ như là I love swimming during the weekend. I like drawing with my friends, for example. Ok, thì đó là khi mà mình nói về hobbies hả? Alright, and probably the last one, if I remember it right, it is your level of education. Alright, level of education là học vấn. Ok, học vấn của mình. Thì for example, I have graduated from university, or I have graduated from college. Ok, yeah. So thì thường thì mình nói về học vấn của mình thì mình sẽ nói ví dụ như là mình đã tốt nghiệp đại học hay tốt nghiệp cao đẳng chẳng hạn. Thì đó là một cái mẫu câu I have graduated from ha. Tôi đã tốt nghiệp, sau đó là một cái level trường học nào đó. Ví dụ như là tốt nghiệp đại học là university, college là cao đẳng ha. Và Phúc sẽ chia sẻ thêm một chút về những cái level về giáo dục. Ví dụ như là trường tiểu học mình có là elementary school, hoặc là đồng nghĩa primary school. Cấp 2 là secondary school, hoặc là middle school, đồng nghĩa luôn. Trường cấp trung học phổ thông là high school. Alright. Và cao hơn nữa là mình có college và university. Alright. Thạc sĩ là master, tiến sĩ là doctor hoặc là PhD ha. Rồi, có một cái trường nghề là vocational school ha, vocational school. Alright. Okay. So usually if they ask about your education, the question will be, what's your level of education? Alright. So that's what I usually hear when they talk about education. So thank you very much for listening to my sharing this week, and I hope that you guys can practice making sentences in the comment section. I would be very happy to comment with you as well, and I hope that you all have a wonderful week. Goodbye.